Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, vào khoảnh khắc suýt bị lão gia hỏa kia lấy mạng, Sở Phong rất may đã được tông chủ Thanh Long Tông và Gia Cát trưởng lão ra tay cứu giúp kịp thời. Sau khi trở về, từ miệng sư phụ mình, Sở Phong biết được có một loại bảo vật tên là linh quả có thể giúp nâng cao chất lượng kết giới và thăng cấp tinh thần lực. Thiết nghĩ vật này có thể giúp đàn tỉnh lại, Sở Phong muốn nhanh chóng đi thu thập linh quả. Nghĩ tới nghĩ lui, Gia Cát Lưu Vân quyết định nhân cơ hội này cho hắn đi thi để lấy được thân phận giới linh sư. Sáng sớm hôm sau, Sở Phong đã có mặt ở quảng trường Thanh Long Tông. Trước khi hắn rời đi cùng bạch ưng của sư phụ, Tô Linh Nhược đã đến tìm hắn. Nàng nói rằng 1 tháng sau Tô Mỹ sẽ thành thân với công tử nhà Thượng Quan Nhai. Thế lực nhà Thượng Quan vô cùng mạnh, cho nên hôn sự này Tô gia cũng là bị ép buộc. Bởi vậy lần này Tô Linh Nhược đến là muốn hắn dẫn theo Tô Mỹ chạy trốn, thế nhưng Sở Phong tuyệt không đồng ý chuyện này. Hắn không có ý định chạy trốn mà hẹn 1 tháng sau sẽ quay lại giúp nàng đối phó nhà Thượng Quan Nhai. Dưới sự kinh ngạc của tất cả mọi người, Sở Phong leo lên lưng bạch ưng, bay thẳng về phương xa. Lúc Tô Mỹ đến nơi thì chỉ còn thấy bóng lưng của hắn dần khuất bóng trên bầu trời. Cũng trong lúc này, tại một căn phòng nhỏ, lão già nhà họ Cung nhìn bộ dạng sợ hãi của Cung Lộ Vân mà không khỏi giận dữ. Vì để trả thù cho hắn, cũng như chuẩn bị cho hẹn ước sinh tử 1 năm với Sở Phong, ông quyết định phải tranh thủ thời gian dạy dỗ Cung Lộ Vân cho tốt. Mà ngồi trên lưng bạch ưng phi hành, không lâu Sở Phong đã có mặt ở công hội giới linh sư. Bởi vì nơi đây không được phép che mặt nên Gia Cát Lưu Vân đã thay một bộ đồ trắng cùng Sở Phong đi báo danh. Thế nhưng đúng lúc này thì người quen cũ của Gia Cát Lưu Vân đã tới khiêu khích ông. Thấy ông có đồ đệ bên cạnh, lão gia hỏa kia không ngừng miệt thị, buông ra những lời khó nghe. Rốt cuộc không nhịn được, Sở Phong đã ra mặt đấu khẩu lại với lão. Nhưng cơ hội này lại muốn đồ đệ của hai người so tài đọ sức. Không muốn sư phụ mình mất mặt, Sở Phong lập tức nhận lời. Rất nhanh, một vòng bảo hộ được bao quanh 4 người. Đối thủ của Sở Phong là một tên mặt khó ưa, giống hệt sư phụ của gã. Vốn dĩ tiểu gia hỏa kia còn tỏ ra cùng kiêu căng, nhưng ngay khi ăn một cái bạt tai của Sở Phong, hắn lập tức tái mét mặt. Không quá 3 chiêu, gã đã lập tức cầu cứu sư phụ của mình. Lúc này, Gia Cát Lưu Vân cũng kêu Sở Phong dừng tay, trừ cho hắn một cái mạng. Sau đó, hai thầy trò cũng liền tiến vào bên trong. Nơi diễn ra khảo hạch của giới linh sư được gọi là Tu La Quỷ Tháp. Ở tầng thứ nhất, bọn họ sẽ kiểm tra năng lực ngưng tụ kết giới của học viên. Đến cửa thứ hai là phá giải kết giới, sau khi hoàn thành sẽ lập tức nhận được phần thưởng của công hội là một hạt giống linh quả. Nếu có thể tiến đến tầng thứ 3 sẽ giúp hạt giống linh quả nảy mầm và ra cành, tầng thứ 4 ra hoa, tầng 5 thành quả, đến tầng thứ 6 linh quả chín có thể thu hoạch. Sau khi nghe được thông tin này từ một vài người khác, Sở Phong quyết tâm sẽ lấy bằng được linh quả để cứu đàn. Sau khi nắm rõ thông tin, Sở Phong nhanh chóng xếp hàng và bắt đầu khảo hạch. Về phần kiểm tra năng lực giới linh, hắn được đưa đến một không gian có vô số tượng đá. Nhiệm vụ lần này chính là trong thời gian nhất định phá vỡ được càng nhiều tượng đá càng tốt. Vừa tiến vào kết giới, Sở Phong không lãng phí thời gian, lập tức ra tay hung hăng đấm mạnh vào những tảng đá. Dễ dàng thông qua khảo nghiệm này, Sở Phong tiếp tục tiến lên tầng tiếp theo của Tu La Quỷ Tháp. Dĩ nhiên, hắn cũng gặp một vài đối thủ cạnh tranh không lành mạnh. Một đường leo tháp liều mạng đối đầu cùng những tên gia hỏa này, Sở Phong quyết đem về linh quả cho bằng được. Có đối thủ, dĩ nhiên cũng có bằng hữu. Lần khảo hạch này, Sở Phong cũng thu hoạch được không ít. Bởi vì thời gian diễn ra hôn lễ của Tô Mỹ sắp tới, cho nên hắn cũng muốn nhanh chóng hoàn thành bài kiểm tra này và trở về. Một đường thẳng tiến vượt qua vô số đối thủ khác, Sở Phong rốt cuộc cũng leo lên đến tầng 6 của Tu La Quỷ Tháp. Sau khi thành công thu thập được linh quả, hắn lập tức nuốt xuống bảo vật này và công dụng nằm ngoài mong đợi, không chỉ giúp đàn thức tỉnh mà tinh thần lực của hắn cũng gia tăng đáng kể. Sau khi vui mừng vì được gặp lại đàn, Sở Phong vốn định lập tức trở về, nhưng nữ nhân kia lại phát hiện ra tòa tháp này không chỉ có 6 tầng mà đúng hơn hết là 7 tầng, nhưng tầng thứ 7 bị kết giới ngăn chặn. Phải mất một chút thời gian, nàng và Sở Phong mới phá giải được kết giới này và tiến vào tầng cuối cùng của Tu La Tháp. Tại đây, hắn gặp được một người thần bí và được chỉ cho cách trở thành giới linh sư mạnh mẽ. Đáp ứng với lão nhân kia, khi đủ thực lực sẽ tới giúp ông thoát khỏi nơi này. Sở Phong rốt cuộc cũng lập tức trở về. Ngồi trên lưng bạch ưng phi hành không ngừng nghỉ suốt 3 ngày, Sở Phong rốt cuộc cũng về kịp lúc ngày đại hôn của Tô Mỹ. Nhìn thấy hắn xuất hiện ở đại môn Tô gia, Tô Mỹ lập tức nhào tới ôm hắn, vừa khóc lóc vừa nói: "Tiểu tử, ngươi cũng biết đường trở về sao? Ta còn tưởng ngươi sẽ không đến kịp." Đến đây thì cũng hết tập 8 Tu La Võ Thần. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.